Rồi xin giới thiệu đây là cái máy khoan từ tự động nhé, thương hiệu Keiken. Đây, model đó là KCI 55-2QE, nhập khẩu bởi công ty cơ khí 24 giờ. Rồi đây. Rồi đây là máy ở Thượng Hải nhé. Đây là máy khoan từ tự động. Rồi bây giờ mình sẽ mở cái máy này ra nhé. Rồi ở trong của nó là cái thùng bằng thiết, chúng ta sẽ mở ra xem. Rồi bây giờ mình mở xem bên trong có gì nhé. Đây là loại máy khoan tự động nhé, tự động em phôi, chúng ta không cần phải đè tay, máy nó sẽ tự động em phôi. Rồi đây. Rồi bên trong máy thì mình mở ra mình xem nhé. Thì đầu tiên là cái máy khoan từ này, chúng ta thấy đây là cái máy khoan từ. Thì đây là máy khoan tự động cho nên nó sẽ có bộ phận điều khiển tự động. Đây. Đối với cái loại đây, khi mà chúng ta khoan tự động em phôi xuống á, thì đây có động cơ riêng. Động cơ này sẽ kiểm soát việc đi xuống cũng như đi lên của trục chính cũng như của động cơ máy khoan từ. Thì chúng ta lưu ý là máy này là tự động khoan xuống cũng như là tự động đi lên nhé. Chúng ta có thể đây, chúng ta sau khi mà khoan gài xong mũi khoan, chúng ta kéo này ra thì máy nó sẽ tự động khoan xuống, và sau khi khoan xong thì máy sẽ tự động rút về và dừng máy. Như vậy là rất là thông minh nhé. Rồi thì đối với máy này thì là có hai cấp tốc độ. Chúng ta thay đổi cấp tốc độ ở đây. Đây, chúng ta thay đổi bằng cách là xoay cái này nhé, ở đây xoay qua đây, hoặc là đây chúng ta sẽ có hai cái tốc độ. Về thông số máy thì mình xem ở đây. Rồi đây là cái model KCI-55-2QE. đây là máy khoan từ tự động với hai cấp tốc độ là 365 và 655, điện áp là 220V một pha, công suất là 1700W và lực khách đáy từ là 16.500 N. Rồi đây là dòng máy tự động, nó khoan được tối đa là 55 ly nhé. Ở đây chúng ta xem lại một lần nữa, đây là đường kính khoan tối đa là 55 ly. Thì khi mà đối với đường kính 55 ly trở xuống thì chúng ta khoan nó mà tự động luôn, không cần phải dùng tay nữa, rất là tiện lợi. Rồi còn đây là phụ kiện của máy kèm theo, thì có bình nước làm mát này. Rồi bình nước làm mát, dây an toàn, lục giác, các ốc vặn cũng như là hướng dẫn sử dụng. Đây, hướng dẫn sử dụng và cầu chì luôn, cầu chì sơ cua này, hướng dẫn sử dụng rất là chi tiết rồi. Rồi như vậy thì chúng ta thấy cái máy khoan từ tự động KCI 55-2QE này là đây toàn bộ phụ kiện cũng như máy cũng như là hộp vỏ nhé. Rồi